Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh chia sẻ kiến thức. Mặc dù mới có được 15 ngày kể từ cái video đầu tiên được up lên thì đã được rất là nhiều bạn ủng hộ. Nên tôi tiếp tục làm cái video thứ 5 về phần điều khiển thiết bị qua Internet, tức là điều khiển qua web server sử dụng Arduino Uno và module Ethernet W5100. Thì có một số bạn cũng đã nhận được các cái code mà tôi chia sẻ. Thì các bạn cũng rất là vui vì có cái để tham khảo và học tập. Và cũng có bạn đã góp ý là cần ở đầu video là cần chia sẻ cái phần kết nối để cho một số bạn mà mới tìm hiểu chưa biết sâu ấy thì các bạn có thể xem và hiểu được luôn. Đấy. Còn đâu những cái bạn mà đã biết rồi thì không cần thì có thể bỏ qua một chút. Thì các bạn có thể thông cảm đợi một chút để mình nói rõ phần đó cho mấy bạn mới. Thì phần này mình làm thêm cái phần là nút bấm bật tắt thêm bằng nút bấm qua và tại cái chỗ cái thiết bị đó, và có thể bật tắt ở trên trình duyệt web, hoặc trong cái code của phần này cũng có thể ép vào cái giao diện cái ứng dụng viết trên Android của mình, và cũng có thể điều khiển được, chứ không phải là mỗi lúc ta cứ phải mở cái máy tính ra bật thì nó không được pro lắm. Đó, các bạn nhìn thấy không, bây giờ mình đang bật bằng cái phím bấm đấy, và nó đang cập nhật trạng thái ở trên này. Bây giờ mình zoom nhỏ lại cho các bạn dễ nhìn thấy nhé. Phần này là phần cũng được thêm nút bấm, thêm linh kiện và thêm ấy nhá, thêm cái ấy làm ngang này nhá. Thì mình cứ làm một cái phần này làm mẫu thôi. Các bạn hoàn toàn có thể cho cả bốn cái phím này đặt ngang sang này để cho nó đỡ bị trôi xuống phía dưới màn hình này nhá. Thì trước cũng nói với các bạn là chia sẻ là thêm hai cái phím này, bật hết tắt hết. Đây là mình ấn vào off hết này. Đó, thì nó sẽ off hết luôn. Và ấn vào on tắt thì nó cũng sẽ on hết luôn. Trong trường mà mình cần bật tắt nhiều thiết bị một lúc. Đó, xong rồi nó sẽ cập nhật hết các cái trạng thái luôn. Thì cái phần mà code ấy, của ngôn ngữ HTML ấy thì các bạn có thể tham khảo ở đây. Nó chỉ cần thay đổi tí chút thôi. Đây, nó chỉ thay đổi các cái dấu này thôi để tạo ra các cái bảng biểu. Đây, đây chính là cái phần mà các cái code này nằm trong cái phần table nhá. Đây là phần code mở table mở này. Đây là đóng lại nó có thêm cái gạch chéo này. Đó. Thì đây là một trong các cái ví dụ về thêm cái khung làm ngang và khung theo chiều dọc. Đó. Thì các bạn muốn điều chỉnh thì vào thay đổi lại cái ấy đây. Đây. Đây là cái phần main switch đây, là cái mà nút tắt bật bằng hai ấy.
Một phím bật tắt và một phím tắt tắt đây. Thì các bạn thay đổi lại những cái này này, TR này, TD này, đấy. Các bạn có thể hoàn toàn so sánh và tự làm được nhá, hoặc là lên mạng tham khảo. Đây, ở đây thì nó viết khác ở cái phần hai cái nút tổng ở dưới. Đây các bạn nhìn này, nha. Cái đóng cái mở của cái này nó sẽ tạo lên cái bảng biểu đó. Đấy. Nó sẽ hơi khác một chút ở cái này. Lên nó sẽ tạo thành cái khung theo chiều ngang và khung theo chiều dọc nhá. Đây, ví dụ như này thì nó làm ngang này, 1 và 5 ngang này, nhưng mà cái 9 và 1 này thì làm theo chiều dọc này. Thì các bạn để ý chi tiết này một tí. Đó, mình không nói sâu về cái đấy vì mình cũng không thấy về cái HTML lắm. Đó. Đó, mình ấn bằng cái nút bấm cơ khí đấy. Thì để nói rõ về phần kết nối như nào để cho các bạn mới không biết thì hiện tại con Arduino này này mình đã dùng số chân cho 8 outlet, có nghĩa là từ 2 cho đến 9. Đây, từ chân số 2, đây mình cho to nhá. Từ chân số 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nha. Từ 8 outlet là tới chân số 9. 4 chân này là dùng để kết nối với module Ethernet W5100. Đó. Chân trong trường hợp này, từ từ mình nhìn lại. Chân trong trường hợp này là mình dùng chân A5 là chân cho cảm biến nhiệt độ ML35 nhá. Chân này này. Còn đâu chân A3 là mình dùng cho nút bấm. Vì vậy là cái số chân nó cũng không còn được quá dư dả lắm nhá. Cái vế bên này hết rồi, chỉ còn chân 1 2 này để cho giao tiếp này thôi. Thì nó không còn dư dả lắm lên. Mình sẽ vận dụng cái nút bấm nối tiếp để có thể tiết kiệm được chân của vi xử lý nha, tiết kiệm được chân của con vi xử lý Arduino này, con Atmega 328 này này. Đó. Thì cái sơ đồ chính xác của cái này như nào thì đây là cái này đây. Hiện tại ở đây thì sơ đồ vẽ gọi là để ấy thôi, để gì thôi. Các bạn có thể đính thêm 4 cái nút bấm này nữa, giống như của mình là thành 8 cái nha. Đây là sơ đồ mẫu, các bạn cứ thêm cái con chở 1 kg này tiếp lên trên, phím bấm này tiếp lên trên nha. Đó là các bạn hoàn toàn có thể có được cái nút bấm như mình. Tiếp đến là đây là cái nút bấm mình làm tạm để có thể test, thì nó cũng tương tự như vậy. Đó. Chân dây đen ngoài cùng này là chân dương 5V này. Dây ngoài cùng bên này là mát này, GND này. Còn chân này là chân để kết nối với chân A3. A3 tí nữa mình sẽ chỉ ở trong code sau nhá, để đỡ phải đưa lên. Còn đây là mặt sau của nó. Thì đây là làm để gọi là demo thôi, chia sẻ thôi. Còn đâu muốn làm đẹp thì mình sẽ làm chạy mạch cho miếc cho đàng hoàng. Và kể cả là làm xong ấy, nếu mà một khi đã chạy mạch rồi nhá thì mình sẽ tiết kiệm được cả cái này này. Mình lạp code cho con Arduino rồi xong, bỏ hết cả cái mạch này đi, chỉ dùng những chân này giao tiếp với con module Ethernet thôi cũng được. Đó, ví dụ vậy. Nhưng mà khả năng vẫn còn mấy con chip trong này nó còn giao tiếp thì mình để còn gửi nhận, thỉnh thoảng còn vào thăm hoặc là xem kết nối serial motor, hoặc là để có thể lạp thêm code thì thôi cũng chả tiết kiệm, chả cần tiết kiệm quá làm gì cả, để nguyên như này trồng hai cái bo lên nhau cũng được. Đây, đây là cái phần kết nối đây nhá. Đây là module phím bấm nối tiếp của mình. Đây là, cho nó zoom lên tí.
Đây, module phím bấm này. Đây là các con đèn led lắp thêm vào này. Vì module relay này chỉ có 4 con thôi, tạm thời mình mới có cái 4 con cái này thôi, nên là mình sẽ cho thêm đây để nhìn nó dễ. Thì nó sẽ 4 cái cổng ra sẽ cho 4 con led này, và 4 cổng còn lại sẽ cho 4 con relay này với cả mấy con đèn này. Thì ở đây là đang có một con LM358 thì mình phải cho trong đây mới đủ chân nguồn đưa ra, vì trên này nó chỉ có một chân 5V thôi. Đó, cho lên cái ờ, cái gì board nhỉ? Quên tên rồi. Thì trên cùng này là module Ethernet W5100, đây là cái cổng cắm thẻ nhớ của nó. Phía dưới là module Arduino Uno. Đây là dây cắm vào cái cổng nạp và nguồn cho Arduino luôn. Đây là dây cáp J45 Ethernet. Cái hiện tại mình đang dùng cái này là cái Wi-Fi repeater. Cái này có chức năng là thu sóng internet của nhà hàng xóm chẳng hạn, xong phát lại để dùng. Thì mình dùng như này cũng có thể điều khiển được. Đó, đây là nguồn của nó. Đây là nguồn của cái nguồn nuôi module này. Có thể kết hợp với sau làm IC app ở đây, xong rồi để tất cả gắn vào nhau cho nó gọn. Đây là chỉ là demo chia sẻ thôi. Đó. Tiếp đến là cái này sau, cái này là sau. Đóng này lại đã, vì đã xong. Đó, cái này cũng xong rồi. Tiếp đến là đến phần code. Thì để tiết kiệm cho cái chân của vi xử lý, vì mình có những tổng cộng là 9 cái nút bấm á. Đấy, 8 cái cho từng từng outlet, và một cái là một lần ấn là bật tắt và một lần ấn là tắt tắt. Thì cái code này ấy, nó không khác gì cái code ở video số 4 cả. Đó. Đây. Nhưng bắt đầu từ đây là mình khai báo. Đây là chân A3 nhá. Chân A3 là chân này gắn với cả module nút bấm mắc nối tiếp nhá. Đó. Chân này là chân đây là biến đọc giá trị, biến đọc giá trị của cái nút bấm. BTL mình viết tắt là BTL. Thì tại sao là mình chú thích, mình sẽ chú thích tiếng Việt, nhưng mà mình vẫn khoái viết những cái từ tiếng Anh hơn, bởi vì nó rất là gọn. Nó rất là gọn. Nếu mà viết bằng tiếng Việt để giải nghĩa cái này ra ấy, nó rất là dài, tự dưng là cái code rất là dài ra. Đó, nó rất là khó kiểm soát, nó khó nhìn. Đấy. Thì mình vẫn thích viết bằng tiếng Anh hơn. Thì bạn nào kém tiếng Anh thì chịu khó nghe thôi vậy. Thì analog bottom là cái này là biến để đọc cái giá trị mà khi mà ta nút bấm ấy, nó đọc được cái giá trị về bao nhiêu của cái chân analog số 3 này, A3 này này. Đó. Còn các biến này là mình nói để các bạn yếu tiếng Anh, là mình viết tắt của này là nút bấm 1 này, counter. Đây là biến đếm. Biến đếm số lần bấm nút của cái nút bấm nối tiếp nha. Thì những cái này thì tương đương với các nút bấm mà có trong cái lúc nãy, cái hình ảnh mà mình kết nối. Ở phần này thì vẫn như các video trước. Đó, không có gì sai cả. Vẫn hoàn toàn thế. Đây. Đây là phần cái biến lúc nãy nha, đọc giá trị lúc nãy thì bằng nó đọc được cái giá trị ở cái chân analog pin A3 đấy nha. Cái phần này thì bình thường này, mình sẽ để chú thích như này để nó không in ra màn hình, để cho khi mà các bạn tưởng tượng nếu mà để nguyên cái dòng này thì nó cứ in liên tục, dẫn đến là Arduino nó cứ phải gửi dữ liệu liên tục, thì nó sẽ cũng làm
tốc độ mạng rồi các thứ nó chậm đi. Đó, nó sẽ khó chính xác. Thì cái phần này mình chỉ để dùng là gì? Trong lúc đầu mình setup cái nút bấm thôi, cái module nút bấm thôi. Đó, cần cái giá trị module nút bấm thôi. Thì mình giải thích code trước, sau đó thì tí nữa mình sẽ làm thử cho các bạn. Đây, nếu này nó đọc được cái chân chân nút bấm ấy, chân A3 ấy, nó đọc được cái giá trị nằm trong cái khoảng này, lớn hơn 70 và nhỏ hơn 110 thì nó sẽ thực hiện đếm nút bấm, nó trễ để cho nó ổn định. Thì nếu mà đếm bằng 1 thì nó sẽ thực hiện là bật cái chân số 2 lên mức cao, tức là đóng relay hay đóng cho đèn. Thì cái đấy là do mình kết nối ngoại vi, cái đấy không không cần đề cập sâu. Sau đó bật rồi thì mình phải cần tắt, vì vậy là nếu nó đọc được cái số lần bấm nút bằng 2 thì nó sẽ thực hiện tắt cái chân đó đi. Nếu mà ta cứ làm đi làm lại như vậy thì dẫn đến tình trạng nó đếm đến 4 nhá, 3, 4 nhá, 5 nhá. Và đếm còn nhiều nữa nếu còn bấm. Thì bây giờ ta phải reset cái biến đó để nó lặp lại cái chu trình ban đầu, đó là nếu mà cái đọc được cái chân số 2 đó, tức là con dơ le đó mà đang ở mức thấp, tức là dơ le đang tắt, thì nó reset cái biến đếm này, nó đưa cái biến đếm này về không. Còn nếu nó đọc được là đang bật thì nó đưa về 1. Đó, tức là lại cho về 1, 1 để lại đưa về không, phát ở trên này đưa về không này. Để chờ để lần sau bấm để nó lại thành 1 và lần tiếp là thành 2, sau lại đưa về không. Đó. Thì cái đó là cái quan trọng trong cái phần nút bấm nối tiếp này. Đó. Ở cái phía dưới này cũng vậy. Vì là nút bấm mắc nối tiếp. Đây. Vì là nút bấm mắc nối tiếp lên nguồn dương 5V đi vào đây. Đó, đi xuống mát tạo thành cầu phân áp. Lấy các mức điện áp ở các điểm này thì nó sẽ ra, các bạn tưởng tượng cả cái đoạn này nó giống như là một cái chiết áp có 3 chân. Đúng không? Cái chiết áp nó có 3 chân. Một chân giữa ở đây chính là ở bên này đi. Các bạn quay dần dần con chiết áp về các điểm này thì nó sẽ có giá trị điện trở khác nhau. Nếu mà cho nguồn vào hai đầu này tương đương như với giống trường hợp này thì nó sẽ đưa ra các điện áp ở đây là khác nhau. Vì vậy khi đưa ra điện áp ở đây khác nhau thì cái chân analog này nó sẽ đọc được các giá trị điện áp khác nhau. Đó. Khi có các giá trị điện áp khác nhau đó thì nó sẽ đưa về đây các cái giá trị này. Đó. Thì mình sẽ lấy trong khoảng sẽ là hàm điều kiện if. Mình rất thích dùng điều kiện if nên mình toàn dùng if. Đó. Nếu mà cái giá trị nó đọc được ở cái chân đó mà trong lớn hơn 160 và nhỏ hơn 200 thì nó lại thực hiện của cái biến đếm của cái nút bấm thứ hai này này nha. Cao thứ hai phải đặt số này. Cái này nó sẽ rất rối nếu mà các bạn không cẩn thận, bởi vì nó như này thôi, xong nó chỉ thay mỗi con số này. Nếu mà các bạn làm nhiều mà không cẩn thận thì dễ nút bấm nọ sẽ bấm cho cái đầu ra kia. Đó, hoặc tắt rồi mà không được mà cái nút bấm bên cạnh lại tắt được, bởi vì các bạn chưa đổi được các con số này. Đó. Thì cả cái quá trình này, các phần này là như nhau, chỉ có khác cái con số này và các cái đầu ra là khác nhau thôi. Đó.
Đấy, bây giờ tới đầu ra thứ 9. Bây giờ là phần bật hết và tắt hết. Thì vì nó là cái nút bấm cuối cùng rồi. Vì nó là nút bấm cuối cùng rồi. Nên là mình không cần phải hai điều kiện lớn hơn hoặc nhỏ hơn bằng bao nhiêu nữa. Đó, vì phía trên phát cái này bấm xuống nhá. Là điện áp cao nhất rồi. Không còn cái nào cao hơn cả. Đó, từ đây đi ra luôn này. Cộng với cầu chia áp ở đây. Tạo lên cái đi áp không phải là 5V. Nếu ở đây nhá, cái phạm vi này mà nó đứt đi này. Đứt đi thì nó sẽ 5V nó đi thẳng vào đây. Nếu bấm nút này thì nó sẽ đọc được giá trị là 1000 bao nhiêu là 1025 hay sao mình không nhớ lắm. Đó là giá trị cao nhất. Đó. Thì mình tại sao có những con số này thì đã mình nói. Thì chỉ cần nó lớn hơn cái giá trị này thì cái nút bấm thứ 9 này là nút bấm bật tất và tắt tất. On off on này. On off on là chung một cái nút đấy thôi. Thì cũng giống như kia, cái phần điều kiện này thì y hệt kia. Chỉ khác cái phần này là cho hết tất cả chúng nó vào một cái đống này luôn, cho chết chung luôn. Đó. Là khi mà bằng 1 thì những cái thằng này hài hết, ở mức cao hết. Ngược lại thì nếu mà nó đếm được cái nút bấm là lần thứ hai rồi thì nó cho thằng này chết chung hết đi. Đó, về khớp. Và đồng thời nó phải reset nha. Reset biến đếm. Rồi. Hình như đang không để tiếng Việt nào. Rồi, quên chưa mở. Đó, reset biến đếm. Của nút bấm 9 nhá. Đó, lưu lại để chia sẻ cho các bạn còn có cả dòng chú thích. Bị sao đây? À rồi, chắc bị gì đây? Đó. Đó, còn cái phần dưới này thì vẫn y hệt như vậy. Nhưng mà trong cái code trước ấy thì mình để lệnh khác, và trong này mình để lệnh khác, mình để lệnh là một O hoa viết hoa, một F viết hoa này cho nó ngắn. Thế đợt trước là mình ghi là off hẳn hoi và on hẳn hoi thì từng lúc ấy nó cũng gì. Ra là các bạn tùy ý các bạn để thôi. Đó. Đây cũng vậy. Bật hết tắt hết này. Cái lệnh này là lệnh mà như video trước hình như đã nói, không biết nói với các bạn chưa. Thì là cũng là đều là từ sao nhỉ? Từ Android vào web. Và nút bấm của web ấy, ở trên web, nút bấm trên cái giao diện của mình ấy. Đó, thì đều gửi đi một cái lệnh này, nó nhận được cái lệnh này. Đây, nó read được này. Nó đọc được cái này thì sẽ thực hiện những cái này. Đó. Đó, bật hết và tắt hết. Đấy, vẫn như cái trước thôi, cái này là biến trạng thái để dùng để cho chức năng đồng bộ, dùng để cho chức năng đồng bộ trạng thái, dùng để cập nhật trạng thái của các cái đầu output nhá. Đây, xong rồi mình còn phải làm lại, làm cả sang phụ đề tiếng Anh để cho các bạn nước ngoài xem, mình chia sẻ cho cả các kênh nước ngoài. Đây là đang để refresh 3 giây nhá.
3 giây một lần nhá. Đây là vẫn để ấy nhá. Bạn nào chưa xem cái video trước thì đây là cái logo nhá. Đó. Các cái số ở đây, số càng nhỏ thì phông chữ càng to, một số càng to phông chữ càng nhỏ, nếu không nhầm là vậy. Là của ngôn ngữ lập trình HTML nhá. Đó. Đấy thì cái phần này Lũa đã nói rồi, là các bạn xem lại những cái dấu này thôi. Nó sẽ tạo được cái giao diện làm ngang và làm dọc của các cái ô nút bấm. Đó, mình vẫn để cái đường refresh bằng tay ở đây. Cạnh cái chỗ cái nhiệt độ ấy. Đó. Thì bây giờ đến phần tại sao lại có những cái giá trị kia mà để nó đọc được. Đây. Thì các bạn xem này. Bây giờ mình mở cái serial monitor ra. Các bạn thấy không? Tại sao nó in những chữ này? Đây là clan của web có đang ấy đây. Thấy chưa? Các dòng này này. Còn đâu cái chữ này ấy, cái chữ này đáng nhẽ nó phải là không cơ, chứ nó không phải là 3 4 5 như này. Bởi vì là hôm nay thời tiết nó ẩm, nên là mấy cái phím bấm này của mình này với cả con Arduino này, mấy phím này này là làm trên cái mạch ấy nó liền nhau quá, có thể cái độ ẩm nó không chính xác, nó liền nhau quá dẫn đến là cái tình trạng là nó không mở được. Dẫn đến tình trạng là nó ẩm thì nó có cái điện trở giả nó xông giữa sang các này. Dẫn đến nó cứ đưa một chút cái điện áp giả về. Đó, lên tại sao nó cứ dao động ấy. Cái khi cái mạch này mình mới làm này, mình để lâu rồi, khi mạch này mình mới làm này, vì có thể bụi bẩn ở đây nhá. Khi mạch mới làm ấy thì nó vẫn sạch sẽ, và có thể cái thời tiết lúc ý nó, vì mình làm cái mạch này nó cũng phải 2 3 năm nay, nhưng mà bây giờ rảnh mới làm video cho các bạn xem. Thì nó sạch, nó không bị ấy thì nó chuẩn luôn. Các cái kia nó đưa về không luôn. Đó. Đây này, cái này đưa về không chứ nó không nhảy nhảy vào này đâu, toàn không thôi. Bây giờ này bắt đầu mình thử này. Phím bấm đầu tiên này. Các bạn nhìn thấy chưa? Nó đang là 90. Đúng chưa? Các bạn ghi lại nhá, ghi ra giấy này, ghi ra giấy để tía mình nói tiếp cái phần sau này. Hoặc là nhớ này, vì nó có 9 cái cả. Nút bấm thứ hai này là 181 nhá. 90 và 181 nhá. 272. Nói chung là cũng đều đều nhau thôi, vì mấy con điện trở kia mình làm nó đều nhau mà. 362 này thì mình cứ tính trung bình nó cứ 360 hoặc là 260 gì đấy, kiểu kiểu thế. Như kiểu 450 chẳng hạn này. Bây giờ nó 453 nhá. 540 đi. Nhưng mà thôi nó có 544 thì mình cứ chấp nhận nó là thế, chứ không có nó cũng sai đấy. Nhưng mà đại loại là có thể điện trở nó cũng có cái sai số, chứ không phải là đấy, vì điện trở nó cũng có vòng sai số mà, nên là nó đưa ra cái này nó không đều nhau, mặc dù đều là điện trở 1 kilo cả. Đấy, 636 này. Cái này là nút bấm thứ 8 này, là 730 này. Được chưa? Nút bấm cuối cùng, nút bấm thứ 9 là nút bấm bật tắt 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 này. Đó, 825. Các bạn phải ghi lại để tía mình nói này, để so sánh xem có đúng với cái mà mình ghi lại không nhá. Đó, đây là đang bật hết đấy. Đây này. Đấy, nó bị sai là do cái độ ẩm xong nó đưa về thế thôi, chứ chứ nếu mà cái kia nó chuẩn. Với cả hôm nay mình cũng thử tháo con Arduino rồi, tháo cả module phím bấm đấy ra, nhưng mà nó vẫn hơi bị, có nghĩa là trời ẩm thì chân của các con Arduino nó dính ẩm thì nó bị ấy. Đó. Thì đây mình đã có sẵn cái này cho các bạn. Này, đầu tiên nhá, là 90 này, 182 này, 272 này. Đấy nhá. Nếu các bạn không làm như này, thì vì hôm nay thực ra là bắt đầu quay ra thì mình mới làm như này thôi, để cho các bạn dễ nhìn thôi. Mà bản thân đúng là nếu mà mình không làm ra như này ấy, thì
cũng bị nhầm rất nhiều, nó cứ bị sai. Lúc thì bập phím này thì nó tắt cái kia, lúc thì bập phím kia nó tắt cái này. Đó, nên các bạn cần ghi ra cái này. Và các bạn cần phải khi mà khi mà khi mà gì nhỉ? Đây, khi mà làm xong rồi nhá thì các bạn sẽ chú thích nó lại. Bình thường các bạn để như này để lấy cái giá trị xong đã. Đó. Sau đó thì bỏ cho chú thích vào để nó không liên tục in ra màn hình nữa, vì để nó đỡ phải bắt CPU làm những cái việc vô ích nữa, để nó chỉ việc tập trung vào chờ lệnh để tắt bật thiết bị của mình thôi. Đó, thì các bạn để nó vào thì nó sẽ in ra cái màn hình của in ra cái giá trị mà chân này nó đọc được này. Đó. Thế đây. Lúc nãy là 90 đúng không? Đây, tất cả cái dòng này là dòng mình nhận được tín hiệu từ chân analog A3. Đó, mình đúng rồi, mình kết nối chân A3. Nếu không làm như này cực kỳ dễ nhầm lẫn, bởi vì các bạn để ý này. Cái này nếu mà mình để 170 thì tự dưng lại bị chồng chéo vào cái này. Tương tự như vậy cái này cũng thế này. 260 chẳng hạn, cái này mình cũng để 260, hoặc là lại để quá là 200, cái này 260 240 thì lại chồng vào nhau. Nó không ấy ra, dẫn đến là cái lọ nhận của cái kia. Đấy, chưa kể cái độ ẩm nữa. Đó. Nếu phím mà về sau mình mua phím cách ẩm này, mạch làm chuẩn này, phủ lớp chống ẩm này thì không sợ. Đấy, nhưng mà mình vẫn phải phòng cái đó. Thì đây, mình đã ghi hẳn ra như này nhé. Ghi hẳn ra như này, sau đó viết hai cái này làm sao để cho làm sao nhỉ, cái đầu cái cuối này không bị ngồi lên nhau. Tức là nó sẽ phân vùng được cái giá trị đọc được. Đó. Đây là 610 thì đương nhiên không chồng vào cái thằng 570 này rồi. Đó. Và 660. Vì vậy cái giá trị lũi mình làm sao nhỉ? Mình thu được là 636 chẳng hạn, thì rõ ràng là nó phải lớn hơn 610 và nhỏ hơn 660. Đây. Lớn hơn 610 và nhỏ hơn 660. Đây. Cái chân analog này đọc được cái giá trị là lớn hơn và bằng 610 nhá. Nhỏ hơn và bằng 660 thì mới thực hiện. Nếu mà nó lại tự dưng lại vượt qua, lại đi lùi xuống dưới, đi lùi xuống dưới lại ăn vào giá trị của cái chân dưới này là lại 570 cơ. Đó, do trời ẩm hoặc là gì đó tự dưng nó lại nhảy vào đúng cái giá trị này. Lại nhảy vào đúng giá trị này thì tự dưng nó bật của thiết bị ở dưới nhá. Thế hôm nay mình lại ấy ra cái này ra nó cũng bị, chứ thực ra cái code mà viết từ cách đây 2-3 năm ấy, cái code này viết từ cách đây 2-3 năm ấy, là thỉnh thoảng cái chân số 1 nó cứ bị nhảy đi lại, cứ tạch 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 liên tục. Hôm nay bắt đầu mới phát hiện ra và mới làm hẳn như này, tại vì cũng chủ quan, thực ra là chủ quan. Mình cứ tưởng là mình ghi ra các giá trị vào đúng, nhưng mà không phải. Nhưng mà đặt ra như này thì rõ ràng là ta thành như cái bản đồ ấy, ta sẽ không bị nhầm. Đó, chủ yếu là bị nhầm thôi. Còn về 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 câu lệnh là mình hiểu rồi, bởi vì sao? Bởi vì nó phải nằm trong khoảng đấy, nhưng mà nhầm các con số này dẫn đến là nó bị sai. Đó, thì những cái này đã xong, đóng nó lại cho nó gọn. Thì do có một số bạn đã góp ý là cần có thêm các cái ấy thế cho nó rõ ràng ấy, thì mình cũng làm chi tiết thêm, nên là video có thể nó hơi dài một chút, thì các bạn cố gắng phải theo dõi hết thì mới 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 xuyên suốt được cả cái quá trình của cái video. Đó, thì bây giờ xem nào. Nếu nhá, các con này thì mình vẫn nói rồi là gì, có thể kết nối luôn với cả Pro Mini nhá, vì vì là cùng đều là Atmega 328 thì phải nhá, nhưng mà nó khác về cái giao tiếp của mạch lạc hay gì đó thôi. Đó, thì đây, cả nút bấm rồi nhá, mình show cho các bạn đúng thế luôn nhá. Cả nút bấm rồi nhá, cả tự động đồng bộ rồi nhá, cập nhật các kiểu bét nhà rồi, các kiểu con đà điểu rồi. Mà code vẫn chỉ như này thôi. Đấy, bộ nhớ của biến
như này thôi, lâm ra nó sẽ chạy, nó sẽ mượt này. Nếu để 8 mấy là nó chạy kiểu gì cũng sẽ có lúc bị vấp này. Đó, cái này cũng không bị lớn quá này. Bộ nhớ két là bộ nhớ các cái ký tự đánh này này. Các bạn đánh thêm một cái này nó sẽ giảm cái này đi một số, tăng này đi một số, giảm này đi một số thì phải. Đúng không? Tăng cái này lên gần đạt bằng cái này. Đấy, cái này là maximum. Đó. Thì ờ, đây là cái video mà ờ, tổng hợp, mình đã add hết các thứ vào. Đây là cái đường link của cái ứng dụng viết trên Android nhá. Thì xong rồi video sau chắc là mình cũng sẽ chia sẻ luôn. Mà trong các cái ấy cũng đã có rồi đấy. Nhưng mà cái phần đấy mình làm ngắn, là video đấy mình quay từ mấy năm trước. Bây giờ hôm vừa rồi chưa có gì mình up thì mình cho lên để không hiển thị nhiệt độ này. Version 1, version 2 này. Đó. Version này thì trông nó không được ấy lắm này. Nhưng mà những cái này lại còn là ờ, giao diện sẽ đẹp hơn này. Đó, nó lên sẽ đẹp hơn mà đổi được nhá. Đổi tên được cả nút bấm này. Đây, mình tự đổi trên giao diện chứ không phải mình đổi ngay từ trong khi viết code nha. Đổi này, đổi được cái lệnh đấy là bật một hay bật 2 tại trên này. Đấy, ví dụ các bạn ứng dụng viết code thì các bạn không cần phải vào cái này bạn chỉnh sửa nữa. Bạn cứ viết trên Arduino như nào thì cứ viết như thế đi. Sau đó thì vào đây đổi cho đúng như ở trên cái code viết cho Arduino như thế. Và cái này sẽ cũng đồng bộ luôn cái trạng thái này nha. Trên web này như nào thì nó cũng đồng bộ về như thế. Đó, nó sẽ hiển thị về như thế. Đó. Nếu các bạn mà không có cái nhu cầu mà điều khiển trên web như này, đó, thì các bạn sẽ tối giản cái code đó đi cho nó chạy vừa mượt, hoặc là thêm được chức năng. Đây mình thử ấy nhiệt độ xem có tăng nhá, vì nó đang tự refresh xem nó cập nhật nhá, 25,38 này, đang chạm tay vào cảm biến. Đó, tăng 29,77 đấy. Nếu mình cho zoom đây các bạn dễ nhìn này. Đó, cho tay cảm biến tiếp này, thấy chưa? Và cũng sẽ cho nó về báo về ứng dụng Android cũng được. Đó, đây là một ví dụ. Thì các bạn sẽ tối giản phần code đó đi. Đấy, ví dụ như cái này là hoàn toàn không có gì cả nhiều. Đó, để làm sao mình có ứng dụng viết trên Android rồi mà. Thì cứ máy điện thoại nào cài ứng dụng chả được, mà hơn nữa là tự dưng ông đứng ông thò tay túi ông bỏ ra ông bật còn nhanh hơn là ngồi trên máy tính. Ngồi trên máy tính chẳng qua là đây là cái đề tài làm để gọi là làm về web để các bạn có cái để tham khảo, thầy giáo cần ấy thôi. Tất nhiên là về để điều khiển thì cũng được, nhưng mà ngồi tại văn phòng hoặc ngồi tại đâu thì cũng được, đang sẵn thì được thôi, chứ còn dùng ở trên điện thoại thì vẫn là nhanh nhất. Đó. Đó. Bây giờ mình thử lại một lần nữa nha. Thử lại một lần nữa, ấn phím bấm cơ khí nhá. Bây giờ nó đang là bật hết này. Thì mình ấn một phát của phím tổng này thì nó tắt hết này. Các bạn thấy không? Đó. Ấn phím xem nào, 1 2 3 4. Ấn phím 5 nhá. Đấy, bật rồi đấy, nhưng mà chờ vì thời gian refresh nên chờ một tí nó sẽ đồng bộ vào vào cái nút bấm để báo trạng thái. Ấn phím 2 4 6 7. 7 sáng rồi, đèn đã sáng rồi, nhưng chờ tại vì trong quá trình chờ vài giây, chờ 3 giây đấy. Nếu mình ấn vào đúng giữa của 3 giây thì 1,5 giây sau nó báo. Ấn vào đúng vừa refresh xong thì phải chờ đúng 3 giây thì báo. Ấn phím 2 này. Đó, rơ le đã đóng nhá. Đó. Bây giờ ấn phím tắt hết thì nó sẽ tắt hết những cái lẻ tẻ này luôn này, ba cái lẻ tẻ luôn này. Đó, nó tắt hết các cái lẻ tẻ luôn, thấy không? Đang tắt. Bây giờ ấn phát nữa là bật này. Bật là bật hết này. Đó.
Thì video này mình sẽ dừng tại đây. Ờ, các bạn hãy nhớ đăng ký kênh, chia sẻ và like để cho các bạn khác cũng được học tập, tham khảo. Video sau mình có thể chia sẻ cái phần ứng dụng trên Android và hướng dẫn các bạn tạo ra cái ứng dụng đấy. Chia sẻ cả cái file AAA để các bạn có thể lấy cái tham khảo và phát triển thêm, cũng như cái code .ino này của Ulo này. Đó, các bạn sẽ lấy và các bạn chia sẻ, vì một số bạn cũng đang hỏi và cũng bảo chia sẻ cái code này để các bạn có thể viết được ở trên EPS 8266. Đó, module Wi-Fi. Nếu mà mình rảnh ấy, làm xong vài video nữa, nếu mà rảnh ấy, thì mình cũng sẽ nghiên cứu thêm một cái trên EPS 8266 để cũng chia sẻ cho mọi người. Đó, thì các bạn nhớ đăng ký kênh để cập nhật các cái video mới nhất. Video mình dừng tại đây. Xin cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn ở trong video tiếp sau. Chào các bạn.